Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm chả giò. Nhưng với cái cách này thì chả giò quấn bằng cái bánh mì. Cái độ giòn rất là lâu, giòn xốp, cả ngày vẫn giòn luôn. Thì các bạn có thể ăn cùng với rau, mình cuốn, mình chấm nước mắm nè, hoặc là ăn bún đều rất là ngon. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để cùng thực hiện món chả giò ngon này nha. Ở đây mình chuẩn bị ổ bánh mì nè. Bánh mì thì các bạn mua cái loại mà bánh mì xốp, và cái ổ càng lớn thì mình làm ra nó càng nhiều. Tiếp theo mình có là thịt và tôm đã lột sạch vỏ rồi. Và đây là khoai lang, các bạn bào sợi ra nha. Khoai lang mình dùng cái loại khoai lang nghệ nè. Khoai này thì có màu đẹp và mình ăn nó cũng ngọt nữa. Bột năng thì chút nữa mình sẽ hòa vào trong nhân. Gia vị thì mình có hạt nêm, đường và tiêu xay. Phần tỏi, băm nhỏ phi vàng thơm. Tôm này các bạn rửa sạch xong rồi cái mình để cho nó hơi ráo nước ha. Mình thả đập dập để băm nhuyễn ra. Đừng có để có nước quá thì phần nhân nó sẽ hơi bị nhão á. Nếu như ăn nhiều thì các bạn tăng lên. Rồi bây giờ mình sẽ băm ra nha. Băm cho nó hơi nhuyễn chút để mình trộn vào trong thịt cho nó dai. Rồi cho hết vô trong cái tô nè. Tôm á, các bạn làm phần nhân á, thì nó sẽ có độ kết dính và nó ngọt nữa. Cho hết phần thịt vô. Khoai lang mình cho vô luôn. Khoai lang thì mình chiên lên nó giòn và nó ngọt tự nhiên. Bột năng hoặc là bột bắp cũng được, mình dùng muỗng canh. Tỏi phi thì các bạn lấy cái phần tỏi ra nha, mình cho vô cho nó thơm thịt và tép á. Gia vị thì mỗi thứ mình dùng 1 muỗng cà phê. Trộn đều lên. Mình trộn cho nó đều từ từ vậy nè. Nếu như mà chút có ra nước á, hơi bị mềm thì các bạn có thể cho thêm chút xíu bột năng. Còn không á thì thôi ha. Tại vì bột năng là tạo cái độ kết dính. Đừng có quá ra nước cho phần nhân á. Đây mình trộn thật là đều thì nó quyện lại vậy nè, nó dẻo và mình thấy nó hơi nặng tay, có độ dai nữa đó. Bánh mì các bạn sẽ bào hết cái phần vỏ màu vàng ở bên ngoài mình bỏ đi nha. Nó cũng giòn á nên các bạn bào cũng dễ lắm. Bào một cái lớp này nè, tại vì lớp này nếu mà không bào bỏ đi một chút nữa mình chiên nó sẽ bị khét á. Cho nó ra hết luôn. Đây mình mua cái loại lớn thì mình làm ra nó sẽ lời hơn, tại vì hai cái đầu nhọn mình cắt bỏ. Mình mua ổ lớn thì nó ra thịt nhiều hơn, các bạn quấn được nhiều chiếc chả giò. Còn cái ổ nhỏ thì mỗi một ổ các bạn làm được khoảng 2 đến 3 chiếc chả giò. Mình cắt ra từ khúc, mỗi một khúc vậy thì tùy theo các bạn ha, thích độ dài hay độ ngắn. Và ổ này thì mình dùng mỗi một ổ là được khoảng 6 chiếc á. Hai cái đầu nhọn mình cắt bỏ. Mình chia đều ra nè. Đây vậy là được 2 chiếc. Xong rồi mình sẽ làm tiếp 2 chiếc nữa, phần còn lại nữa là được 6 chiếc chả giò cho một ổ bánh lớn. Các bạn sẽ để cái miếng bánh mì á, cái mặt màu vàng á cho vào trong. Rồi mình sẽ cho phần nhân vô trong nè. Cho ít thôi, mình cho vào từ từ á. Các bạn quét đều cho nó lắp đều cái bánh mì rồi mình hãy cuộn nó lại. Rồi bây giờ mình sẽ cuộn nè. Cuộn cho nó hơi chặt chặt vô nha. Lấy cái muỗng mình ép nó vô nè. Nếu mà các bạn không có thích khoai lang á, thì mình làm thịt và tôm không nha. Mình thích có thêm khoai lang cho nó giòn giòn và nó ngọt nữa. Quét thêm chút xíu bên ngoài để có cái độ kết dính. Và mình quấn chặt lại nó không có bị bung cái mép bánh mì. Vậy là xong rồi đó. Quét hai cái đầu lại cho nó gọn. Có được một chiếc chả giò bánh mì. Các bạn cũng làm tương tự nha. Cái bề màu vàng thì các bạn nhớ mình cho vào trong. Để khi mình chiên á, ở bên ngoài nó vàng đều và bên trong á, phần nhân nó cũng chín. Chứ các bạn mà lật cái phần màu vàng ra ngoài á, thì chút nữa phần nhân nó không chín mà ở ngoài thì nó sẽ bị cháy khét.
cuộn cho nó hơi chắc chắc tay. Rồi các bạn làm lần lượt nha, cho đến hết phần bánh mì và nhân. Mình làm được bao nhiêu đây nè. Rồi bây giờ sẽ bắt đầu đem đi chiên. Chiên thì các bạn để lửa nhỏ thôi, dầu sôi mình hãy cho chả giò vô, chiên đều cho nó vàng đều hai mặt. Bánh mì thì mình chiên lên rất là giòn, nó giòn hơn rất là nhiều lần so với các bạn làm cái loại bánh tráng cuốn chả giò. Đây mình thấy nó vàng một mặt rồi, bây giờ các bạn trở về nó nha. Để ở mức lửa trung bình, đừng có lớn quá mà cũng đừng nhỏ quá nó bị ngấm dầu. Nếu như các bạn thấy nó vàng đều hết thì mình hãy vớt lên. Bây giờ thì chưa có giòn nhiều đâu. Vậy là được rồi nè. Nó vàng đều và xung quanh nó giòn rụm luôn rồi đó. Các bạn thấy nó vàng đều vừa mắt thì mình sẽ vớt lên cho nó ráo dầu ha. Khi nào mà gần vớt cái chả giò lên, các bạn hãy tăng lửa lên để cho dầu nó bắn ra ngoài, để cho ráo dầu. Hoặc là mình dùng cái miếng giấy thấm dầu thấm hết cái phần dầu ở trong cái chả giò thì ăn nó không có bị ngán. Vớt lên hết luôn nha. Mình lót lên thêm miếng giấy nữa nè. Miếng giấy nó sẽ hút hết phần dầu, các bạn ăn nó giòn rụm luôn, không sợ bị ngán. Và ăn kèm là nước mắm chua ngọt, thêm một ít đồ chua củ cải, rau cải nè, rau thơm, dưa leo. Các bạn có thể cuốn không ăn, hoặc là mình ăn với bún đều ngon. Chả giò bánh mì, một món ăn vừa lạ vừa ngon nè, giòn rụm luôn. Các bạn chiên xong mình để nguyên ngày luôn chả giò vẫn giòn nha, không hề bị mềm giống như là mình cuốn với bánh tráng. Vì cái lớp bánh mì nó có độ giòn Rồi bây giờ mình sẽ cuốn với rau, cải xà lách nè, rau thơm, quấn chả giò. Nước mắm thì các bạn làm chua chua ngọt ngọt, ăn cái món này nó mới ngon nha. Bây giờ thì mời các bạn cùng thưởng thức. Chả giò thì giòn rụm, không có bị ngấm dầu, nhưng cũng đậm đà nữa. Chấm vào nước mắm cay cay cũng hấp dẫn. Rất là đơn giản luôn, chỉ cần có bánh mì và thịt tôm thì các bạn có thể có được một món ngon để thưởng thức rồi. Vui lòng đăng ký kênh, chia sẻ những video ủng hộ kênh mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.